Việc tưởng tượng rời đi bằng xe của Triệu Lệ Dĩnh đã gây ra cuộc tranh luận sôi nổi. Sau khi Phùng Thiệu Phong cùng Hương Hương đi khám bệnh, Triệu Lệ Dĩnh đã bế con lái xe rời đi. Cô ấy vẫn yêu thương con cái của mình sau khi ly hôn. Khi cánh săn ảnh chụp được hình ảnh nhỏ bé bơ phờ vì cảm lạnh, công chúng đã hiểu thêm một hình mẫu khác. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã dùng hình mẫu bạn đời nuôi dạy con để bảo vệ con cái, cũng giống như một gia đình hoàn hảo không phải là một kịch bản gượng ép, mà là để con cái thấy được sự bình tĩnh thực sự của cha mẹ. Họ giống như những vì sao sáng của riêng mình, chứng minh rằng bầu trời đầy sao được kết nối bằng tình yêu. Ngay cả khi mỗi vì sao đều tỏa sáng rực rỡ, vẫn có thể chiếu sáng toàn bộ bầu trời đêm, với xác suất phát triển khỏe mạnh hơn 47%. Việc đi khám bác sĩ vì bị cảm lạnh ở trẻ em bất ngờ khiến tên của Triệu từ khóa tìm kiếm hot. Chiều ngày 10 tháng 4, một số cư dân mạng đã chụp được bức ảnh Phùng Thiệu Phong đội mũ bóng chày, vội vã bước ra khỏi phòng khám nhi, bế con trai rồi tưởng quấn trong chăn. 3 giờ sau, Phùng Thiệu Phong một mình rời đi. Đây là một loạt cảnh quay không có bất kỳ lời thoại hay giao tiếp bằng mắt nào. Đây không phải là phần tiếp theo của Cố Đình Giả và Minh Lan trong Nghe biết rõ số mệnh, mà là quy tắc nuôi dạy con cái của Minh Lan về thực tế. Kể từ khi ly hôn vào năm 2021, cả hai luôn duy trì sự hiểu ngầm. Triệu Lệ Dĩnh thừa nhận trong chương trình tạp kỹ Bếp ăn ấm áp rằng sau khi trở thành mẹ, tôi đã mở khóa được kỹ năng mang theo nhiệt kế bên mình. Và Phùng Thiệu Phong cười nói trong một cuộc phỏng vấn, khi con trai tôi bị bệnh, lịch sử trò chuyện giữa Lệ Dĩnh và tôi còn dày hơn cả kịch bản khi quay Lan Lăng Vương. Lệ Dĩnh ly hôn, họ nhiều lần được chụp ảnh đưa con trai đến bệnh viện và cùng nhau ăn tối. Những tương tác tự nhiên của họ, chẳng hạn như chủ động mở cửa xe, đã gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi. Cư dân mạng khen ngợi cặp đôi này vì đặt sức khỏe và hạnh phúc của con cái lên hàng đầu, thể hiện thái độ của những bậc cha mẹ trưởng thành. Cuộc hôn nhân của họ đã kết thúc, nhưng sự hỗ trợ hợp tác của họ chưa bao giờ mất đi, trở thành tấm gương bảo vệ hạnh phúc cho con cái. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng nhau nuôi con sau khi ly hôn, đánh giá mô hình hợp tác đặt lợi ích của con cái lên hàng đầu. Thời gian, ngày 10 tháng 4 năm 2025. Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh đưa con trai Tương Tường đến bệnh viện Nhi ở Thượng Hải để điều trị. Sau khi điều trị xong, Phùng Thiệu Phong một mình rời đi, đứa trẻ được mẹ Triệu Lệ Dĩnh đón đi. Phản ứng của công giữa cư dân mạng về cách Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh sẽ cùng nhau nuôi dạy con sau khi ly hôn. Nhiều cư dân mạng khen ngợi cả hai vì vẫn giữ mối quan hệ giao tiếp và hợp tác tốt ngay cả sau khi ly hôn, đồng thời đặt sức khỏe và hạnh phúc của con cái lên hàng đầu. Cư dân mạng gọi đùa họ là những đối tác trong ngành nuôi dạy con cái hay sử dụng mô hình quản lý doanh nghiệp để bảo vệ sự phát triển của trẻ em. Như Triệu Lệ Dĩnh, người đóng vai Từ Bán Hà trong Nghe Gió Thổi Nửa Mùa Hạ, đã nói, trẻ em không nên phải trả giá cho cách người lớn giải quyết vấn đề. Khi ống kính paparazzi tập trung vào hình bóng nhỏ bé ngồi ở ghế sau xe bảo mẫu, đang bị cảm lạnh và trông có vẻ uể oải, công chúng đột nhiên hiểu ra thêm một hình mẫu nữa trong ngành giải trí. Đây không phải là câu chuyện cổ tích không bao giờ chia ly, mà là trách nhiệm vẫn sát cánh chiến đấu sau khi ra đi trong danh dự, hoàn cảnh hôn nhân và thực hành. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong kết hôn vào năm 2018 và chào đón con trai Tường Tường vào năm 2019. Tuy nhiên, vào năm 2021, cặp đôi này đã thông báo quyết định ly hôn. Nhưng đồng thời vẫn hứa sẽ tiếp tục cùng nhau nuôi dạy con cái. Ví dụ về quyền nuôi con chung, mặc dù đã ly hôn. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã nhiều lần được giới truyền thông chụp ảnh đi cùng các con khi chúng lớn lên. Ví dụ, vào tháng 3 năm 2025, họ được phát hiện đưa con trai đi ăn tối. Trong lúc đó Phùng Thiệu Phong chủ động mở cửa xe cho Triệu Lệ Dĩnh, cho thấy sự tương tác tự nhiên và hòa hợp giữa hai người. Phản ứng và đánh giá xã hội. Bình luận tích cực. Cư dân mạng nhìn chung cho rằng hành động của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong phản ánh thái độ mà những bậc cha mẹ trưởng thành nên có.
tức là họ vẫn luôn đặt lợi ích tốt nhất của con cái lên vị trí quan trọng nhất trong lòng mình. Phương pháp nuôi dạy con cái mang tính hợp tác này không chỉ giúp trẻ lớn lên khỏe mạnh mà còn là tấm gương tích cực cho các gia đình khác đang gặp hoàn cảnh tương tự. Ý nghĩa xã hội. Hành động của cặp đôi nổi tiếng này cũng đã làm dấy lên một cuộc thảo luận rộng rãi hơn trong xã hội về cách cùng nuôi dạy con cái hiệu quả sau khi ly hôn và cách duy trì môi trường thuận lợi cho sự phát triển của trẻ. Tài liệu này nhấn mạnh rằng ngay cả khi cấu trúc gia đình thay đổi, sự hợp tác và hỗ trợ giữa cha mẹ vẫn là yếu tố quan trọng để bảo vệ hạnh phúc của trẻ em. Kết luận câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cho chúng ta thấy rằng ngay cả những cặp đôi đã ly hôn cũng có thể đảm bảo con cái họ lớn lên trong môi trường yêu thương và hỗ trợ thông cu. Giao tiếp và hợp tác hiệu quả. Tôi hy vọng rằng trong tương lai, nhiều gia đình sẽ ưu tiên lợi ích của con em mình cực để thúc đẩy sự phát triển toàn diện của trẻ. Điều này cũng nhắc nhở mỗi chúng ta rằng khi chú ý đến những thông tin mới nhất về người nổi tiếng, chúng ta cũng phải rút ra những bài học hữu ích từ họ và áp dụng vào cuộc sống của chính mình. Một số người có thể hỏi, vì anh yêu con mình nhiều như vậy, tại sao anh lại không nghiến răng và duy trì cuộc hôn nhân của mình? Triệu Lệ Dĩnh đã trả lời câu hỏi này. Một gia đình hoàn hảo không phải là một kịch bản được dựng nên bởi hai người, mà là để con cái nhìn thấy diện mạo thực sự và bình thản của cha mẹ mình. Dữ liệu nghiên cứu của nhà tâm lý học trẻ em Lee Merin cho thấy trẻ em lớn lên trong gia đình có nhiều xung đột có nguy cơ mắc các vấn đề tâm lý cao hơn 47% so với trẻ em trong gia đình ly hôn nhưng hòa thuận. Giống như lời Thánh Minh Lan đã nói trong Ê Minh Lan truyện, người ta không thể sống cả đời chỉ quanh quẩn trong sân. Họ chứng minh bằng hành động của mình rằng thay vì để của hôn nhân, thì mỗi người hãy tự xây dựng cho mình vũ trụ song song tràn đầy sức sống. Suy cho cùng, một ngôi nhà thực sự ấm áp không bao giờ là nơi có hai người nắm giữ, mà là bầu trời đầy sao được kết nối bằng tình yêu. Ngay cả khi các ngôi sao tỏa sáng riêng lẻ, chúng cũng có thể thắp sáng toàn bộ bầu trời đêm cho đứa trẻ. Mặc dù cả hai đã ly hôn và nhớ nhau, nhưng người ta không khỏi thở dài rằng họ vẫn là bố mẹ tốt nhất sau khi ly thân và họ là hình mẫu của những cặp vợ chồng ly hôn hợp tác nuôi dạy con cái. Không giống như một số cặp đôi nổi tiếng tranh giành quyền nuôi con sau khi ly hôn, Phùng và Triệu Vi luôn thực hiện thỏa thuận chung về quyền nuôi con đã ký trước khi kết hôn. Những người hiểu rõ vấn đề này tiết lộ rằng các điều khoản quy định rõ ràng, không bên nào được sử dụng quyền thăm viếng để đầu cơ, các quyết định y tế quan trọng cần có chữ ký của cả hai bên. Và các chi tiết khác. Thái độ trưởng thành này rất hiếm thấy trong ngành giải trí. Ngược lại, cặp đôi Phùng Triệu luôn đặt lợi ích của con cái lên hàng đầu, trong khi Triệu Lệ Dĩnh đang quay gây gió mùa hạ, Phùng Thiệu Phong từ chối các buổi biểu diễn quảng cáo và ở nhà chơi Lego với các con. Khi Phùng Thiệu Phong đang quảng bá cho bộ phim mới, Triệu Lệ Dĩnh đã chủ động sắp xếp lịch trình và đưa các con đến thăm phim trường. Xét về vấn đề y tế nhỏ, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn luôn giữ liên lạc vì đứa con của họ. Mặc dù đứa trẻ chỉ bị cảm nhẹ nhưng với tư cách là một người mẹ, Triệu Lệ Dĩnh không vì lịch trình bận rộn mà bỏ qua. Là cha, Phùng Thiệu Phong không chỉ bảo vệ Hương Hương rất tốt mà còn nói với Triệu Lệ Dĩnh về mọi chuyện liên quan đến đứa trẻ sớm nhất có thể. Ngay cả khi tách biệt ra, chỉ cần nhìn qua một chi tiết nhỏ, cũng có thể thấy và mẹ. Khi một đứa trẻ bị bệnh, có lẽ bé cần có mẹ ở bên. Sau khi gặp bác sĩ, tôi rời đi bằng xe của mẹ. Mặc dù hai người đã ly hôn được 4 năm, nhưng mối quan hệ giữa đứa trẻ và người mẹ vẫn không hề trở nên xa lạ. Trong vài năm trở lại đây sau khi ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đã phát triển mạnh mẽ. Cùng lúc đó, Phùng Thiệu Phong cũng đảm nhận trách nhiệm làm cha toàn thời gian. Ông đặt việc chăm sóc con cái lên hàng đầu. Chẳng trách Triệu Lệ Dĩnh lại tự tin giao đứa bé cho anh. Phải nói rằng anh ấy là một người cha tốt. Trong thời đại mà tỷ lệ ly hôn ngày càng tăng cao như hiện nay, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã viết nên một ví dụ về một kiểu quan hệ gia đình mới bằng hành động của mình. Họ có thể không còn là cặp đôi tôn trọng lẫn nhau như những người bình đẳng, giáp vững chắc nhất cho con cái họ. Khi ánh đèn sân khấu vụt tắt,
Những ngôi sao gây xúc động nhất trong ngành giải trí là những người gác ở hành lang bệnh viện, tiễn đưa ở góc bãi đậu xe và chia sẻ mẹo nuôi dạy con qua các cuộc gọi điện thoại lúc nửa đêm. Suy cho cùng, không có truyện cổ tích nào trong thế giới người lớn. Nhưng cha mẹ có trách nhiệm luôn có thể tái tạo một câu chuyện cổ tích cho con cái.